Chukuzu, chiếc xe gỗ huyền thoại và cuộc chiến sinh tồn khắc nghiệt tại châu Phi. Bạn nghĩ một chiếc xe không động cơ có thể chở được bao nhiêu? 100 kg, 200 kg. Không, ở đây, người ta dùng một chiếc xe gỗ thô sơ để kéo cả tấn hàng mỗi ngày. Không xăng, không điện, không công nghệ, chỉ có đôi chân, kỹ năng và ý chí. Và trên những con đường gồ ghề, trơn trượt ấy, chỉ cần trượt chân một lần, mọi thứ có thể kết thúc ngay lập tức. Đây là Chukuzu, chiếc xe gỗ tưởng chừng đơn giản nhưng lại là cỗ máy sinh tồn của hàng triệu người tại châu Phi. Nó không chỉ chở hàng, nó chở cả cuộc sống, gia đình và hy vọng của những con người không có lựa chọn nào khác. Mỗi chuyến đi là một thử thách, mỗi cú đẩy là một cuộc chiến với trọng lực, với mệt mỏi và với chính giới hạn của bản thân. Hôm nay, hãy cùng Cõi Lạ TV theo chân họ bước vào một thế giới nơi sức người thay thế máy móc, nơi kỹ năng quyết định tất cả và nơi một chiếc xe gỗ đơn giản lại có thể thay đổi cả số phận của một con người. Một, sự ra đời của một huyền thoại từ nghịch cảnh. Đây là Chukuzu, một phương tiện vận chuyển thô sơ làm hoàn toàn từ gỗ và vật liệu tái chế. Không động cơ, không nhiên liệu, chỉ dựa vào sức người, trọng lực và kinh nghiệm điều khiển. Nhìn qua có thể đơn giản, nhưng thực tế nó có thể chở khối lượng hàng hóa vượt xa tưởng tượng. Chukuzu không chỉ là phương tiện di chuyển, mà còn là nguồn thu nhập và công cụ mưu sinh của nhiều gia đình. Nó giúp vận chuyển nông sản, nước sạch và hàng hóa giữa những khu vực khó tiếp cận. Để hiểu vì sao nó xuất hiện, cần quay lại những năm 1970, khi hạ tầng giao thông xuống cấp nghiêm trọng và phương tiện hiện đại gần như không tồn tại. Trong hoàn cảnh đó, người dân đã tự tìm giải pháp bằng cách tận dụng vật liệu sẵn có và tạo ra một hệ thống vận chuyển hiệu quả. Điều đặc biệt là Chukuzu không ngừng được cải tiến qua nhiều thế hệ. Từ cách chọn gỗ, thiết kế bánh xe cho đến kỹ năng điều khiển đều được tích lũy thành kinh nghiệm thực tế. Ngày nay, nó vẫn hoạt động như một phần quan trọng của đời sống địa phương. Trong hành trình này, chúng ta sẽ khám phá cách Chukuzu được chế tạo, cách nó vận hành và vai trò của nó trong đời sống. Một cỗ máy đơn giản nhưng lại thể hiện rõ khả năng thích nghi và sáng tạo của con người trong những điều kiện khó khăn. 2. Nghệ thuật chế tác thủ công và sức mạnh của sự thô sơ. Goma chuyển động như một cỗ máy đang hít thở, nơi những con đường luôn tràn đầy sức sống với ô tô, xe máy và xe đạp len lỏi khắp mọi ngóc ngách. Âm thanh động cơ hòa cùng tiếng còi xe tạo nên nhịp điệu quen thuộc của đô thị. Nhưng phía sau lớp vỏ hiện đại đó, vẫn tồn tại một thế giới hoàn toàn khác, một thế giới không cần công nghệ phức tạp, không phụ thuộc vào nhiên liệu nhưng vẫn vận hành bền bỉ mỗi ngày, và trung tâm của thế giới ấy chính là Chukuzu. Không nhanh, không hào nhoáng, nhưng Chukuzu lại hiệu quả theo cách rất riêng. Với nhiều người dân tại Goma, đây không chỉ là phương tiện vận chuyển mà là giải pháp để duy trì cuộc sống. Khi việc sở hữu xe máy hay ô tô trở nên khó khăn thì Chukuzu trở thành lựa chọn hợp lý nhất, giúp hàng hóa lưu thông, giúp công việc tiếp diễn và giữ cho nhịp sống không bị gián đoạn. Hành trình của Chukuzu bắt đầu từ những khu chợ nhộn nhịp, nơi hàng hóa được chất lên những khung gỗ lớn với sự chính xác đáng kinh ngạc. Không có sự ngẫu nhiên trong cách sắp xếp, từng bao hàng đều được cân nhắc kỹ lưỡng để đảm bảo cân bằng khi di chuyển. Người sử dụng hiểu rõ cách phân bổ trọng lượng, cách buộc chặt và cách kiểm soát trên những con đường gồ ghề, và kỹ năng đó không đến từ sách vở mà được tích lũy qua thời gian, qua trải nghiệm và qua những lần thử sai. Với họ, việc điều khiển Chukuzu không chỉ là công việc mà còn là một kỹ năng sống, phản ánh sự kiên trì và khả năng thích nghi với hoàn cảnh. Để hiểu rõ hơn giá trị của Chukuzu, cần quay về nơi nó được tạo ra, những xưởng chế tác nhỏ nằm rải rác trong thành phố, nơi không có dây chuyền sản xuất hiện đại hay máy móc phức tạp, chỉ có gỗ, kim loại tái chế, cao su cũ và đôi bàn tay của con người. Mỗi chiếc Chukuzu được làm hoàn toàn thủ công, từng bộ phận được cắt, ghép và định hình bằng công cụ đơn giản, mỗi nhát cắt đều có mục đích, mỗi cú đóng búa đều dựa trên kinh nghiệm, không có chi tiết dư thừa, tất cả đều hướng đến độ bền và hiệu quả sử dụng lâu dài. Bánh xe là phần quan trọng nhất, nếu không đủ chắc chắn thì toàn bộ chiếc xe sẽ không thể vận hành ổn định. Người thợ phải tạo hình chính xác, sau đó lắp ổ bi để giảm ma sát, giúp bánh xe quay trơn tru ngay cả khi chịu tải lớn. Lớp cao su bên ngoài được làm từ lốp xe cũ, được cắt và bọc quanh bánh để tăng độ bám, đồng thời bảo vệ phần gỗ khỏi bị mài mòn nhanh. Trong điều kiện đường xá không bằng phẳng, chi tiết này đóng vai trò cực kỳ quan trọng, giúp Chukuzu di chuyển ổn định và bền bỉ hơn theo thời gian. Phần khung xe cũng đòi hỏi sự tính toán kỹ lưỡng, gỗ phải đủ chắc để chịu lực nhưng không được quá nặng để người sử dụng có thể điều khiển. Sự cân bằng giữa độ bền và trọng lượng là yếu tố then chốt, nếu một bộ phận sai lệch thì toàn bộ cấu trúc có thể bị ảnh hưởng. Tay lái là nơi người điều khiển kiểm soát chiếc xe, vì vậy nó phải chắc chắn,
ổn định và dễ sử dụng trong nhiều điều kiện khác nhau. Đây là bộ phận ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng điều hướng và độ an toàn khi vận hành. Sau khi hoàn thiện từng phần, các bộ phận được lắp ráp lại với nhau bằng đinh và kim loại tái chế để gia cố cấu trúc. Không có sự lãng phí vật liệu, mọi thứ đều được tận dụng tối đa. Điều này không chỉ giúp tiết kiệm chi phí mà còn thể hiện cách sử dụng tài nguyên một cách hiệu quả. Một chiếc Chukuzu hoàn chỉnh thường mất vài ngày để chế tạo và mỗi chiếc đều mang dấu ấn riêng của người thợ. Không có hai chiếc nào giống nhau hoàn toàn vì sự khác biệt nằm ở kinh nghiệm, kỹ năng và cách lựa chọn vật liệu. Đây không chỉ là một sản phẩm thủ công mà còn là sự kết tinh của kinh nghiệm và truyền thống. Quá trình chế tác cũng là nơi kỹ năng được truyền lại, những người mới học nghề quan sát và thực hành từng bước, từ những chi tiết đơn giản đến phức tạp, tất cả đều cần thời gian và sự kiên nhẫn. Không có con đường tắt, chỉ có sự rèn luyện liên tục và tích lũy kinh nghiệm qua từng ngày. Khi hoàn thành, Chukuzu được đưa vào sử dụng, người điều khiển kiểm tra độ cân bằng, độ ổn định và khả năng vận hành, bánh xe quay đều, khung xe vững chắc, mọi bộ phận phối hợp nhịp nhàng, tạo nên một cỗ máy đơn giản nhưng hiệu quả. Từ đó, Chukuzu bắt đầu hành trình của mình, di chuyển qua những con đường, mang theo hàng hóa và kết nối các khu vực trong thành phố. Không cần công nghệ hiện đại nhưng vẫn đóng vai trò quan trọng trong đời sống hàng ngày. Quan trọng hơn, Chukuzu không chỉ là một phương tiện mà còn là biểu tượng của sự thích nghi và sáng tạo, cho thấy cách con người có thể tận dụng những gì sẵn có để giải quyết vấn đề thực tế. Trong một thế giới ngày càng phụ thuộc vào công nghệ, Chukuzu nhắc chúng ta về giá trị của sự đơn giản, rằng đôi khi những giải pháp cơ bản lại chính là những giải pháp bền vững nhất. Và trên hết, giá trị lớn nhất của Chukuzu nằm ở con người, những người thợ và những người sử dụng đã biến một ý tưởng đơn giản thành một phần không thể thiếu của cuộc sống. Để rồi mỗi ngày, nó vẫn tiếp tục lăn bánh, mang theo không chỉ hàng hóa mà còn là câu chuyện về ý chí, sự nỗ lực và khả năng vượt qua hoàn cảnh. 3. Cuộc chiến sinh tồn trên những cung đường khắc nghiệt. Đây mới là bài kiểm tra thực sự, nơi Chukuzu chứng minh giá trị của mình không phải trong xưởng yên tĩnh mà trên những con đường gồ ghề, bụi bặm và đầy rủi ro của Goma. Nó không được tạo ra để dễ dàng, mà để tồn tại trong hoàn cảnh khắc nghiệt nhất, nơi mỗi chuyến đi đều là một thử thách. Khi ngày mới bắt đầu, những người lái đã vào vị trí, chuẩn bị đẩy những khối hàng nặng nề qua các con phố đông đúc, nơi sai lầm nhỏ nhất cũng có thể trả giá bằng cả công việc trong ngày. Với họ, Chukuzu không chỉ là phương tiện, mà là cơ hội duy nhất để kiếm sống. Trọng lượng không hề khoan nhượng, và con đường cũng vậy. Họ gồng mình, nghiêng người về phía trước, siết chặt tay lái khi chiếc xe bắt đầu lăn bánh. Tiếng gỗ kéo kẹt vang lên dưới áp lực lớn, nhưng bánh xe vẫn bám đường. Mỗi cú đẩy là một lần chống lại trọng lực, chống lại sự mệt mỏi đang dâng lên trong cơ thể. Không có phanh như xe cơ giới, họ dùng chính đôi chân để kiểm soát tốc độ, chỉ cần sai một nhịp là có thể mất kiểm soát. Trong dòng người và hàng hóa chen chúc, họ vẫn phải giữ thăng bằng, né tránh, điều hướng chính xác như một phản xạ đã ăn sâu vào cơ thể. Nhưng con đường không bao giờ dễ đoán. Khi mưa đổ xuống, mọi thứ lập tức thay đổi, mặt đất trở nên trơn trượt, bùn đất bám chặt vào bánh xe như muốn kéo tất cả lại. Những đoạn đường tưởng như quen thuộc bỗng trở thành cạm bẫy. Thế nhưng họ vẫn tiếp tục, vì họ không có lựa chọn nào khác. Công việc không dừng lại chỉ vì thời tiết xấu, và cuộc sống cũng vậy. Có những lần trượt chân, có những lần ngã xuống, nhưng họ luôn đứng dậy, bởi dừng lại đồng nghĩa với việc mất đi thu nhập, mất đi cơ hội duy trì cuộc sống. Giữa sự khắc nghiệt đó, vẫn tồn tại niềm tự hào rất riêng. Một số người biến chiếc Chukuzu của mình thành dấu ấn cá nhân, sơn tên lên thân xe, gắn thêm những chi tiết đặc biệt để tạo sự khác biệt. Không phải để phô trương, mà để khẳng định bản thân giữa hàng trăm chiếc xe giống nhau, để mọi người nhận ra đó là tôi. Dù khác biệt về hình thức, tất cả đều phục vụ một mục tiêu duy nhất, phải chở được hàng, phải đến được đích. Đến cuối ngày, khi cơ thể đã kiệt sức, họ vẫn không dừng lại. Bởi với họ, đây không chỉ là công việc, mà là cuộc chiến sinh tồn. Và chừng nào còn hàng hóa cần vận chuyển, chừng đó những chiếc Chukuzu vẫn tiếp tục lăn bánh, mang theo ý chí, sự bền bỉ và khát khao vượt qua hoàn cảnh của những con người không bao giờ được phép bỏ cuộc. 4. Xương sống kinh tế và biểu tượng bền bỉ của Goma. Chukuzu không chỉ là một phương tiện vận tải, nó là xương sống của giao thương tại Goma, là thứ giữ cho nhịp sống của thành phố không bị đứt gãy giữa những khó khăn. Trên những con đường bụi bặm, bạn có thể bắt gặp hàng trăm chiếc xe gỗ đang di chuyển liên tục, chở theo than, thực phẩm, nước sạch và đủ loại hàng hóa thiết yếu. Không có động cơ, không cần nhiên liệu, nhưng chính sự đơn giản đó lại trở thành lợi thế lớn nhất. Trong một nơi mà chi phí vận tải là gánh nặng, Chukuzu mang đến một giải pháp ổn định, tiết kiệm và đáng tin cậy, giúp những người lao động duy trì công việc mỗi ngày. Với nhiều tiểu thương, nếu không có Chukuzu, việc kinh doanh gần như không thể tồn tại,
bởi họ không đủ khả năng chi trả cho những phương tiện hiện đại đắt đỏ. Trên đường phố, hình ảnh những chàng trai trẻ điều khiển Chukuzu đã trở nên quen thuộc. Họ len lỏi qua dòng người, giữ thăng bằng cho những khối hàng nặng gấp nhiều lần trọng lượng cơ thể, điều khiển chiếc xe như một phần của chính mình. Có người chở những bao than lớn, có người chở nông sản từ chợ đến khu dân cư, tất cả đều góp phần giữ cho dòng chảy kinh tế tiếp tục vận hành. Mỗi chuyến đi không chỉ là vận chuyển hàng hóa, mà còn là một mắt xích trong chuỗi sinh kế của cả cộng đồng. Với họ, chiếc xe gỗ này không đơn thuần là công cụ, mà là cơ hội để tồn tại, để nuôi sống gia đình và để hy vọng vào một ngày mai tốt hơn. Giá trị của Chukuzu nằm ở tính thực tế. Nó rẻ, dễ sửa chữa và có thể hoạt động trong những điều kiện mà nhiều phương tiện khác không thể đáp ứng. Khi giá nhiên liệu tăng cao, việc sử dụng xe cơ giới trở nên tốn kém, thì Chukuzu vẫn giữ được lợi thế của mình. Người sử dụng chỉ cần sức lực, kỹ năng và sự bền bỉ để vận hành. Điều này tạo ra một hệ sinh thái kinh tế nhỏ nhưng ổn định, nơi mỗi chiếc xe là một doanh nghiệp thu nhỏ, có thể vận chuyển hàng hóa, cung cấp dịch vụ và tạo ra thu nhập. Không ít người đã biến Chukuzu thành công cụ kinh doanh linh hoạt, từ giao hàng, vận chuyển thuê cho đến buôn bán di động. Nhưng giá trị lớn nhất không nằm ở kinh tế, mà nằm ở con người. Đằng sau mỗi chiếc Chukuzu là một câu chuyện, là những thế hệ tiếp nối nhau học cách đẩy, cách giữ thăng bằng và cách tồn tại. Nhiều người bắt đầu từ khi còn rất trẻ, quan sát, học hỏi và dần làm chủ kỹ năng qua thời gian. Không có trường lớp chính quy, không có giáo trình, chỉ có thực tế và kinh nghiệm. Những bài học đầu tiên luôn là cân bằng và kiểm soát, bởi chỉ cần một sai lầm nhỏ cũng có thể dẫn đến mất hàng hoặc chấn thương. Khi đã thành thạo, họ không chỉ điều khiển chiếc xe, mà còn hiểu rõ từng phản ứng của nó trên từng loại địa hình, từ đường khô đến bùn lầy. Sự gắn bó này tạo nên một tinh thần cộng đồng rất đặc biệt. Những người lái Chukuzu không chỉ cạnh tranh, họ còn hỗ trợ nhau khi gặp khó khăn. Khi một chiếc xe bị mắc kẹt hay quá tải, những người khác sẵn sàng dừng lại để giúp đỡ. Không có luật lệ viết ra, nhưng tồn tại một sự thấu hiểu chung, một quy tắc ngầm giúp họ cùng tồn tại và phát triển. Chính điều đó khiến Chukuzu không chỉ là phương tiện, mà còn là biểu tượng của sự đoàn kết và chia sẻ trong cộng đồng. Theo thời gian, Chukuzu cũng đối mặt với những câu hỏi về tương lai. Khi thành phố phát triển và công nghệ tiến bộ, liệu một phương tiện thô sơ có còn chỗ đứng? Một số người đã bắt đầu thử nghiệm những cải tiến, như thiết kế 3 bánh để tăng độ ổn định hoặc điều chỉnh cấu trúc để chở được tải trọng lớn hơn. Những ý tưởng này mở ra khả năng mới, giúp giảm áp lực cho người điều khiển và tăng hiệu quả vận hành. Tuy nhiên, không phải ai cũng sẵn sàng thay đổi. Nhiều người tin rằng sức mạnh thực sự của Chukuzu nằm ở sự đơn giản, ở khả năng hoạt động mà không phụ thuộc vào bất kỳ yếu tố bên ngoài nào. Sự giằng co giữa đổi mới và truyền thống tạo nên một câu chuyện thú vị. Một bên là nhu cầu cải tiến để thích nghi với tương lai, một bên là mong muốn giữ lại bản sắc đã tồn tại qua nhiều thập kỷ. Nhưng dù lựa chọn ra sao, điểm chung vẫn là mục tiêu phục vụ con người. Chukuzu không tồn tại vì công nghệ, nó tồn tại vì nhu cầu thực tế, và chừng nào nhu cầu đó còn, nó vẫn sẽ tiếp tục lăn bánh. Bên cạnh công việc, Chukuzu còn mang một giá trị văn hóa đặc biệt. Ở một số nơi, người ta tổ chức những cuộc thi đua, nơi kỹ năng điều khiển và sự bền bỉ được thể hiện rõ ràng. Những sự kiện này không chỉ là giải trí, mà còn là cách tôn vinh một phần quan trọng của đời sống. Người tham gia phải kiểm soát tốc độ, giữ thăng bằng và phản ứng nhanh với mọi tình huống, biến một phương tiện đơn giản thành một thử thách thực sự. Điều này cho thấy Chukuzu không chỉ phục vụ nhu cầu sinh tồn, mà còn trở thành một phần của bản sắc địa phương. Giữa tất cả những thay đổi của thế giới, hình ảnh Chukuzu vẫn giữ nguyên giá trị cốt lõi. Nó không phải là biểu tượng của sự lạc hậu, mà là minh chứng cho khả năng thích nghi và sáng tạo của con người trong hoàn cảnh khó khăn. Khi nguồn lực hạn chế, khi điều kiện không thuận lợi, con người vẫn có thể tìm ra giải pháp để tiếp tục tiến về phía trước. Và đôi khi, chính những giải pháp đơn giản lại mang đến hiệu quả lâu dài nhất. Cuối cùng, điều khiến Chukuzu trở nên đặc biệt không nằm ở cấu tạo của nó, mà nằm ở ý nghĩa mà nó mang theo. Mỗi chiếc xe lăn bánh là một câu chuyện về nỗ lực, về trách nhiệm và về khát vọng duy trì cuộc sống. Nó không hào nhoáng, không hiện đại, nhưng lại bền bỉ theo cách mà nhiều cỗ máy khác không thể. Và chừng nào còn những con người sẵn sàng đẩy, còn những gia đình cần được nuôi sống, còn những con đường cần được kết nối, thì chừng đó Chukuzu vẫn sẽ tiếp tục tồn tại như một biểu tượng sống động của ý chí và sự kiên cường. Nếu bạn thấy câu chuyện này khiến bạn nhìn thế giới theo một cách khác, đừng quên nhấn like để ủng hộ video, subscribe để không bỏ lỡ những hành trình kỳ lạ tiếp theo và comment cho mình biết bạn nghĩ sao về chiếc Chukuzu này. Xin chào và hẹn gặp lại!